Như đường này với mình sẽ tìm được bóng mát và quan sát Alens nhiều hơn. Thật tuyệt, mặt trời thật nóng. Tiếp tục đi thôi, một quãng đường thật dài, không thể tìm chỗ trú. Mình đã tìm rất lâu, không còn thời gian để phí phạm. Tuy khó khăn nhưng mình đã học được, ở ngoài nắng quá lâu khiến mình bị bỏng. Mình yêu làn gió mát đón mời này, nhưng mình chỉ cần bóng mát và cây cối. Nhưng không sao cả, và mọi thứ đều ổn, mình sẽ tiếp tục đi tới khi thấy Twilands. Nghỉ ngơi một chút thôi rồi sẽ hát lại điệu này. Mình cần phải lạc quan, ánh nắng chói chang không làm nản chí. Mình phải luôn lạc quan. Một bài hát vui vẻ sẽ đưa tôi bước tiếp. Một đôi cánh bây giờ thật tuyệt. Một đám mây mang mưa xuống. Một bóng mát phủ trên mặt đất. Không phải nơi dễ dàng tìm được. Đợi đã, mình nghĩ mình đã tìm được một nơi, một không gian đá tuyệt vời. Mình có thể nghỉ ngơi, mình yêu khung cảnh này. Nhưng mình phải giữ an toàn trên đường đi. Mình cần phải lạc quan. Con đường về nhà có rất nhiều thứ để xem. Mình cần phải lạc quan. Tinh thần này mình phải luôn giữ lấy. Không trúng điểm rồi. Hãy lấy hơi và nghỉ ngơi và bình tĩnh. Duỗi chân ra, bước đi. Mình không thể ngừng nghĩ về nhà. Đến lúc tiến lên về Brightlands, trong sự thoải mái, mình thích bài hát này, nhưng cũng thích bóng mát và cây. Quay trở về nhanh để có thể thở, tìm tới chỗ ẩn náu. Mình cần phải lạc quan. Mặt trời chói chang sẽ chẳng làm mình nản. Mình cần phải lạc quan. Một bài hát vui vẻ sẽ đưa mình bước tiếp. Mình cần phải lạc quan. Sẽ có rất nhiều thứ trên chặng đường dài về nhà. Mình cần phải lạc quan. Tinh thần này mình sẽ luôn giữ lấy.